Kính chào quý bà con, cô chú, anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Bản tin sáng ngày 10 tháng 4 năm 2026 mang đến nhiều tín hiệu tích cực cho ngành lúa gạo khi nhu cầu nhập khẩu từ thị trường quốc tế tiếp tục duy trì ở mức cao, tạo nền tảng hỗ trợ cho giá lúa trong nước có xu hướng nhích lên. Đây được xem là thông tin đáng chú ý đối với bà con đang bước vào giai đoạn cân nhắc thời điểm bán lúa phù hợp nhằm tối ưu hiệu quả kinh tế. Theo phân tích từ các cơ quan chuyên môn, Philippines, quốc gia nhập khẩu gạo lớn nhất của Việt Nam, dự kiến sẽ tiếp tục tăng lượng mua trong niên vụ 2026 đến 2027, với sản lượng nhập khẩu ước đạt khoảng 5,10 triệu tấn, tăng gần 15,9% so với niên vụ trước. Nguyên nhân chủ yếu đến từ việc sản xuất nội địa của nước này chỉ tăng nhẹ, chưa đủ bù đắp nhu cầu tiêu dùng ngày càng cao, buộc quốc gia này phải duy trì lượng nhập khẩu lớn để đảm bảo an ninh lương thực. Việc Philippines tiếp tục giữ vai trò là thị trường tiêu thụ trọng điểm, chiếm hơn 50% thị phần xuất khẩu gạo của Việt Nam, cho thấy vị thế cạnh tranh của gạo Việt vẫn được duy trì ổn định trên thị trường quốc tế. Đây là yếu tố quan trọng góp phần giữ nhịp hoạt động thu mua trong nước, đồng thời tạo kỳ vọng tích cực cho giá lúa trong thời gian tới. Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, giá lúa tươi hôm nay ghi nhận xu hướng tăng nhẹ ở một số giống chủ lực, trong khi giá gạo nguyên liệu nhìn chung ổn định so với ngày trước đó. Điều này phản ánh thị trường đang trong trạng thái cân bằng cung cầu, khi doanh nghiệp vẫn duy trì nhu cầu thu mua phục vụ chế biến và xuất khẩu. Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam cũng tiếp tục xu hướng tăng nhẹ, cho thấy tín hiệu phục hồi của thị trường thương mại quốc tế. Trong bối cảnh nhiều quốc gia có xu hướng tăng dự trữ lương thực, nhu cầu nhập khẩu gạo dự kiến vẫn duy trì ở mức cao trong trung hạn, qua đó hỗ trợ cho giá lúa gạo trong nước. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, xu hướng hiện tại cho thấy thị trường đang có những yếu tố nền tảng tích cực, đặc biệt là sự ổn định của đầu ra xuất khẩu. Nếu nhu cầu từ các thị trường lớn tiếp tục duy trì, giá lúa có khả năng tiếp tục được cải thiện, nhất là đối với các giống lúa chất lượng cao phục vụ xuất khẩu. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm của các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Philippines tiếp tục là khách hàng nhập khẩu gạo lớn nhất của Việt Nam. Dự báo niên vụ 2026 đến 2027, Philippines phải nhập khoảng 5,10 triệu tấn gạo, tăng 15,9% so với mức 4,40 triệu tấn niên vụ 2025 đến 2026. Nguyên nhân do sản lượng lúa nội địa chỉ tăng nhẹ, chưa đáp ứng đủ nhu cầu tiêu thụ trong nước. Philippines hiện chiếm khoảng 52,6% tổng thị phần xuất khẩu gạo của Việt Nam. Đây là tín hiệu tích cực cho hoạt động xuất khẩu gạo của Việt Nam trong thời gian tới. Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam VFA, gạo 5% tấm 440 đến 445 đô la trên tấn. Gạo 100% tấm 330 đến 334 đô la trên tấn. Gạo Jasmine 433 đến 437 đô la trên tấn. Giá xuất khẩu duy trì ổn định và có xu hướng tăng nhẹ. Giá lúa tươi có xu hướng tăng nhẹ tại nhiều địa phương. OM18 và đài thơm 8 tăng khoảng 300 đồng trên kg. OM5451 tăng khoảng 100 đồng trên kg. Giá gạo nguyên liệu nhìn chung ổn định, nguồn cung về các kho không nhiều. Giá gạo nguyên liệu IR5048 8.000 đến 8.100 đồng trên kg. Gạo thành phẩm IR504 9.500 đến 9.700 đồng trên kg. Tấm thơm 7.600 đến 7.700 đồng trên kg. Cá 10.500 đến 11.500 đồng trên kg. An Giang Kiên Giang Tiền Giang OM34 5.100 đến 5.400 đồng trên kg. OM5451 5.900 đến 6.100 đồng trên kg. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. Đài thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. OM38 05.100 đến 5.400 đồng trên kg. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Nếp Long An 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. Nếp 4625 6.100 đến 6.400 đồng trên kg.
VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. Hàm Châu 105 6.000 đến 6.300 đồng trên kg. ST24 ST25 thường 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. ST24 ST25 vuông tôm 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Nàng hoa 6.000 đến 6.300 đồng trên kg. Đồng Tháp Bạc Liêu Cà Mau Bến Tre. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. Đài Thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. OM38 05.100 đến 5.400 đồng trên kg. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Nếp Long An 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. ST24 ST25 thường 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. ST24 ST25 vuông tôm 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Lúa Nhật 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. Nếp 3 tháng rưỡi 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. Cần Thơ Sóc Trăng Hậu Giang. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Nếp Long An 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. Nếp 4625 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. ST24 ST25 thường 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. ST24 ST25 vuông tôm 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. Đài Thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. Trà Vinh Vĩnh Long Long An Tây Ninh. OM18 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. ML202 5.900 đến 6.200 đồng trên kg. Đài Thơm 8 6.200 đến 6.500 đồng trên kg. OM38 05.100 đến 5.400 đồng trên kg. Japonica 6.000 đến 6.300 đồng trên kg. Jasmine 6.100 đến 6.400 đồng trên kg. RVT 6.300 đến 6.600 đồng trên kg. DS1 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. OM5451 5.800 đến 6.100 đồng trên kg. IR504 5.400 đến 5.700 đồng trên kg. VNR98 5.700 đến 6.000 đồng trên kg. ST24 ST25 thường 6.500 đến 6.800 đồng trên kg. ST24 ST25 vuông tôm 6.600 đến 6.900 đồng trên kg. Giá gạo bán lẻ trong nước. Gạo Nàng Nhang 28.000 đồng trên kg. Gạo trắng thông dụng 16.000 đến 17.000 đồng trên kg. Gạo thường 12.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo thơm 17.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo Jasmine 17.000 đến 18.000 đồng trên kg. Gạo Nàng Hoa 21.000 đồng trên kg. Gạo tẻ thường 13.000 đến 14.000 đồng trên kg. Gạo thơm Thái hạt dài 20.000 đến 22.000 đồng trên kg. Gạo thơm Đài Loan 20.000 đồng trên kg. Gạo Nhật 22.000 đồng trên kg. Mặt bằng giá lúa tươi ghi nhận xu hướng nhích lên tại nhiều địa phương, trong đó OM18 và Đài Thơm 8 tiếp tục thể hiện vai trò là nhóm giống chủ lực có sức tiêu thụ tốt, phản ánh nhu cầu thu mua đang cải thiện.
Phân khúc gạo nguyên liệu duy trì trạng thái ổn định, cho thấy nguồn cung hiện vẫn đáp ứng tương đối cân bằng với nhu cầu chế biến và xuất khẩu, chưa xuất hiện biến động bất thường về giá. Giá gạo xuất khẩu tiếp tục giữ ở mức khả quan, góp phần củng cố tâm lý tích cực cho doanh nghiệp thu mua cũng như người sản xuất, nhất là trong bối cảnh nhiều thị trường vẫn ưu tiên dự trữ lương thực. Nhu cầu nhập khẩu từ Philippines, thị trường chiếm tỷ trọng lớn trong cơ cấu xuất khẩu, tiếp tục đóng vai trò là động lực quan trọng giúp duy trì nhịp tăng trưởng cho ngành hàng lúa gạo Việt Nam. Tổng thể, thị trường đang phát đi tín hiệu thuận lợi trong ngắn hạn. Nếu đà tiêu thụ xuất khẩu được duy trì ổn định, khả năng cao mặt bằng giá lúa sẽ tiếp tục được hỗ trợ, đặc biệt đối với các giống lúa chất lượng cao phục vụ chế biến và xuất khẩu. Bà con nông dân nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường, cân nhắc thời điểm bán hợp lý để đảm bảo hiệu quả kinh tế trong bối cảnh chi phí sản xuất vẫn còn ở mức cao. Kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật nhanh chóng và chính xác diễn biến giá lúa gạo mỗi ngày để bà con tham khảo. Kính chúc bà con nhiều sức khỏe, trúng mùa trúng giá và đạt nhiều thắng lợi trong vụ sản xuất năm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.